chơi nha. Đem lên, đem lên. Đâu rồi, đâu rồi? Đâu rồi? Đâu rồi, đâu rồi? Đâu rồi? Trời ơi, có đồ chơi đâu ra vậy? Bà mua cho ngày Noel. Ngày Noel hả? Lên lên đây coi giới thiệu đồ chơi coi. Trời ơi đã quá rồi, cái bao gì mà Cái này cả cái này cả 639.000 mà được giảm giá. Hôm qua Việt Nam vô địch được giảm giá. Giảm giá được còn nhiêu? 383. 383.000, 383.000 là gần 400 rồi. Để lên, come on, come on. Để lên. Để lên, để lên. Sao đầu bà hôm nay ướt vậy? Rồi mới tắm. Trời ơi, hết đẹp trai rồi. Cho nó quắn luôn đi. Nè, cái là sân đấu nha. Sân đấu này mà chưa có cái sân đấu này, mình chỉ có con rồng này thôi nè. Chừng nào bạn mua sân đấu? Chừng nào mình cũng không biết nữa. Không biết luôn hả? Nhưng mà bạn có thể tạo ra sân đấu được mà. Wow. Trời ơi, Kenny sướng quá. Đã quá bà, Kenny thương Kenny quá à. Này mắc lắm à. 300 mấy đó, 600 mấy đó được giảm giá. Trò chơi này trên tên là gì? Vì bạn biết đánh vần không? Biết đánh vần không? L E N Y I N N chờ anh Chiên. chờ anh Chiên sắc chiến on long chiến long sở Hỏa thân. hỏa hưng. Bộ này tên con này nó tên là Chiến Long Hỏa Thần. Tại vì nó màu đỏ cho nên nó là hỏa đúng không? Mà hôm nay cái này mặc đồ đỏ luôn vậy. Sao xịt tông vậy? Đây chỉ là bộ phần mềm của robot này mà. Đây. Các bạn Đẹp biết quá. Biết Bây giờ nó vẫn còn đang giảm giá hả Kenny? không qua giảm giá thôi giờ hết rồi, hôm qua Việt Nam vô địch. Không, mình nghĩ là hôm nay chắc cũng còn vậy. Không có. Hết luôn rồi hả? Trời ơi tiếc quá. Còn mấy bạn khác muốn mua thì sao đây? Mấy bạn mua khác thì kệ mấy bạn thấy thôi. Anh kia cũng quay clip đó, mấy này con rồng này nè. Vậy hả? Này viên đạn để chúng ta xuất kích. Xuất kích hả? Bạn có cái gì để bắn ra không? Này cái này nè. Cái nút đó chính là nút để bắn. Nè. Đây. Wow, hay quá mà nó không rớt. Nó không rớt cái này. Nó trâu chó lắm. Tụi nó đứng dựng hay lắm. Các bạn muốn làm té thì đây chính là đu rồng. Đu rồng mà người ta cũng làm kiểu là khi biết hành siêu nhân nó cũng có thể cầm thành cây kiếm. Thành vũ khí đúng không? Đúng rồi, này là đu rồng nhưng mà hành cũng thể làm được vũ khí. Ồ. Nè. Wow. Đó. Mấy đạn này là mấy đạn xuất kích của chúng ta. Nó còn hóa thân thành con gì nữa không? Được. Nó hả biến hóa không? Biết. Rồi bạn ngồi đàng hoàng đi bạn ơi. Trước tiên rớt. Ui. Bạn vừa nói bạn vừa hướng dẫn đi bạn ơi. Cái tay này các bạn thấy cái này không? Cái này là nè gắn vô. Đó là móng vuốt rồng đó. Móng vuốt rồng. Cái đó là chân trước hay chân sau vậy cái này? Chân trước. Chờ chút để mình khóa cửa. Khóa cửa làm gì vậy? Không nói là bí mật của mình. Gỡ hai cái này ra nha. Mình sẽ mở ra để trong chân như nè. Đó. Quá hương hòn con gì được mà các bạn chưa biết, nhưng mà đây chính là sở hữu bí mật của mình, không có ai biết. Bạn cũng không biết đâu, nhưng mà chị cũng không biết, nên là
mình sẽ làm cho các bạn xem. Nè, cái này cây kiếm nãy nha. Các bạn đứng đi bạn, các bạn sẽ họ ở đây, còn đứng kiểu vậy thì phải học đây nè, đó. Đẹp quá à Kenny này ơi. Không quân gì mình cũng không biết. Mình biết hết, mình đó biết hơn nó không con gì á. Mà chỉ giữ bí mật cho các bạn thôi, còn giữ bí mật nên là các bạn không biết. Chờ khi lúc mình nói ra thì các bạn chỉ biết. Cái tờ hướng dẫn của nó đâu Kenny này? Tờ hướng dẫn đó lúc mình mới mua giờ mình bỏ, giờ mình quay clip mình bỏ lại để mình quay á. Đây, bạn thấy cái phần lỗ lỗ ở đây không? Nè, đấy, gắm vô, các bạn cũng thấy cái phần nhọn ở đây ha, gắm vô. Đó, đã thành con rồng em đứng kiểu vậy nhưng mà còn kiểu nữa. Thấy gì kỳ đúng không? Thì mình có thể biết cách được để làm cho nó đứng vững hơn. Mấy này để làm gì vậy Kenny này? Đó là đạn của nó. Để làm gì? Đạn để làm gì? Đạn để bắn. Ủa sao nó thiếu cái gì vậy Kenny này ơi? Thiếu như rồng mà không có cánh cà lạ vậy, rồng đất hả? Nè, cánh này. Đó, các bạn thấy này không? Mới mua giờ nó sẽ được tháo này ra, mình phải gắn vô da bộ là đó. Nên bắn vô cái máy camera nha. Ôi bể bạn ngu quá, chơi ngu quá. Đó, phải bắn vậy để biết được, để biết nè. Nó cũng có thể mở miệng nè, 360 độ vẫn có thể quay lên, là 360 độ xuống. Đây chính là cái phần chân của nước đẩy. Đây phần mặt của robot ha. Bỏ cái này qua một bên. Đây, con rồng vậy á, nó còn nhiều kiểu mình muốn giới thiệu cho các bạn, nhưng hướng dẫn đâu? Tớ hướng dẫn mình biết. Thôi được rồi, chỉ mọi người rồi. Mình còn biết phải làm gì để làm cho này ngã, rồi mình đi kết thúc cái clip này. Mình sẽ không dùng kiếm nữa mà chúng ta sẽ dùng con rồng này để bắn. Rồi nạp đạn tiếp đi, mình phải bắn trước này ngã đi, rồi mình đi cho các mình đi tạm biệt các bạn á. Thôi cũng tạm biệt các bạn đi, mình cũng ra tạm biệt các bạn, tại vì clip này cũng quá dài rồi. Rồi sau mình sẽ quay clip tiếp. Bây giờ tạm biệt. Hướng dẫn nhiều loại của con này nữa, có nhiều màu lắm, nên lần sau mình sẽ hướng dẫn nữa, nên tạm biệt các bạn.